Trong đấu la đại lục, ở những diễn biến gần đây, sau khi chứng kiến kiếm đấu la cùng cốt đấu la lấy mạng hai gã phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, chắc hẳn ai ai cũng đều cảm thấy vô cùng hào hứng đúng không các bạn? Tuy vậy, ở một nơi khác, sau khi Thiên Sứ Quân đoàn xuất trận, cục diện trận đấu lúc này đã vô cùng khó khăn. Và trong tình cảnh 6 thành viên Sử Lai Khắc Thất Quái bị bao vây bên trong lồng giam của Thiên Sứ Quân đoàn, Tiểu Vũ đã làm ra một quyết định vô cùng táo bạo, khiến tất cả phải sợ hãi khi sử dụng tuyệt đỉnh ám khí Phật Nộ Đường Liên. Và trong thời khắc lần đầu tiên Tiểu Vũ sử dụng bài danh top 1 ám khí, nó đã ngay lập tức lấy mạng 72 tên hồn thánh của Thiên Sứ Quân đoàn, khiến trận đấu đã ngay lập tức đổi chiều. Còn Đường Tam, trận chiến với Bỉ Bỉ Đông cũng đã ngã ngũ. Sau một thời gian dài chiến đấu, cuối cùng Bỉ Bỉ Đông đã thua cuộc, thậm chí nàng còn suýt chút nữa đã bị Đường Tam lấy mạng. Tuy nhiên, Hồ Liệt Na đã lại một lần nữa đã tới và đỡ cho sư phụ mình một kích. Thế nhưng, chiến trận lúc này mới là lúc căng thẳng nhất, không còn những phong hào đấu la thực lực yếu ớt nữa. Thay vào đó, 6 vị cung phụng của Vũ Hồn Điện đã tới và gia nhập cuộc chiến. Và đối mặt với Đường Tam, lúc này đã không còn là Bỉ Bỉ Đông nữa, thay vào đó chính là hai huynh đệ Thiên Quân Đấu La cùng Hàng Ma Đấu La có thực lực 96 cấp. Có thể nói, cuộc chiến này với Đường Tam cũng là vô cùng khó khăn. Mặc dù hồn lực của Đường Tam đã là 93 cấp, thế nhưng bị hai gã phong hào đấu la 96 cấp vây công, Đường Tam vẫn là có chút yếu thế. Và không chỉ có Đường Tam, lúc này Kiếm Đấu La cùng Cốt Đấu La cũng gặp một đối thủ mới. Lần này, đối đầu với họ chính là hai vị Tam Cung Phụng và Tứ Cung Phụng thực lực 96 cấp của Vũ Hồn Điện. Chắc chắn, cuộc chiến lúc này là vô cùng cân tài cân sức. Còn 6 thành viên trong Sử Lai Khắc Thất Quái, lúc này họ cũng phải cùng nhau liên thủ để chống lại Ngũ Cung Phụng cực kỳ mạnh mẽ. Có thể nói, những cuộc đọ sức giờ đây đã hết sức quyết liệt. Riêng Đường Tam đối mặt với hai huynh đệ Thiên Quân Đấu La cùng Hàng Ma Đấu La, anh ấy đã phải hết sức vất vả để chiến đấu. Điều này cũng bởi hai vị phong hào đấu la kia chẳng những có thực lực mạnh mẽ, bọn họ còn phối hợp với nhau hết sức ăn ý. Trong không trung, hai thanh bản Long Côn liên tiếp tấn công về phía Đường Tam, khiến anh ấy phải liên tiếp chống đỡ. Tuy nhiên, cho tới cuối cùng, với Khải Thần Tam Xoa Kích trong tay, Đường Tam vẫn biết cách xoay chuyển cục diện của trận đấu. Thế nhưng, trong khoảnh khắc Đường Tam định tất tay một kích lấy mạng Hàng Ma Đấu La, thì đột nhiên một vị lão giả đã xuất hiện liền đánh bay đi đòn công kích đó. Thì ra, người vừa tới chính là Kim Ngạc Đấu La, vị nhị cung phụng hồn lực 98 cấp của Vũ Hồn Điện. Và ngay khi xuất hiện, ông liền liên tiếp công kích về phía Đường Tam, khiến anh ấy không kịp chống đỡ, thân thể cứ thế bị gã phong hào đấu la kia tra tấn một cách dã man. Lúc này đây, cho dù là Kiếm Đấu La hay Cốt Đấu La cùng Hoàng Kim Thánh Long, cho dù muốn đi cứu Đường Tam cũng không được nữa, vì phong hào đấu la kia quá mạnh, bọn họ không có cách nào để đến gần Đường Tam. Và tới cuối cùng, hồn hoàn thứ 6 phát sáng, trong khoảnh khắc Kim Ngạc Đấu La định một cách này lấy mạng Đường Tam, thì ngay khi nó đánh ra, ở phía xa, một hư ảnh Hạo Thiên Chùy đỏ rực đã liền xuất hiện và đánh bay đi đòn công kích đó. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người đều hết sức bất ngờ, dường như họ đã chờ đợi người này xuất hiện từ rất lâu rồi. Và người này còn là ai khác ngoài Đường Hạo, vì Hạo Thiên Đấu La từ một đời thiên kiêu cơ chứ. Thế nhưng không chỉ có ông ấy, ở phía sau Đường Hạo còn là Đường Khiếu cùng hàng trăm đệ tử của Hạo Thiên Tông đang cầm Hạo Thiên Chùy lao đến. Có thể nói đây chính là bước ngoặt của trận chiến này, bởi vì ngay khi xuất hiện với trạng thái cực kỳ sung sức, Đường Khiếu đã liền lao về phía ba tên cung phụng ở trong thành mà đánh. Còn Đường Hạo, ông thậm chí còn kinh khủng hơn, đối mặt với đối thủ hơn mình một cấp, ông chẳng hề có chút nào nao núng. Cầm Hạo Thiên Chùy trong tay, ông liền mạnh mẽ dùng toàn lực lao thẳng về phía vị cung phụng kia mà đánh. Và rồi sau đó, dưới trạng thái Hạo Thiên chân thân kết hợp cùng với tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy, chỉ với 3 chùy đánh ra, Đường Hạo đã liền đẩy lùi vị phong hào đấu la kia, khiến ông ta phải mặt mày biến sắc. Có thể nói, mặc dù không phải là một trận quyết chiến sống còn, thế nhưng những gì Đường Hạo thể hiện cũng là cực kỳ ghê người. Tới cuối cùng, vị phong hào đấu la kia vẫn phải ngầm chấp nhận thất bại và chấp nhận lui quân để bảo toàn lực lượng. Cũng vì vậy, cuộc chiến lúc này đã phải tạm dừng, hai bên trở về trạng thái nghi binh. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!